Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho bạn cái cách chúng ta sẽ khắc phục cái tình trạng đó là điện thoại iPhone nó sẽ hiển thị chung cái lịch sử cuộc gọi và tin nhắn khi mà các bạn đăng nhập cùng một cái tài khoản Apple ID iCloud ở trên nhiều điện thoại iPhone khác nhau. Khi mà các bạn có nhiều điện thoại iPhone hoặc là các bạn có nhiều những cái thiết bị mà chạy trên cái hệ điều hành là iOS của Apple mà các bạn lại đăng nhập chung một cái tài khoản Apple ID iCloud thì các bạn sẽ gặp một cái tình trạng đó là cái số điện thoại gọi nhỡ và cũng như là cái số điện thoại gọi đến gọi đi ở trong cái phần lịch sử cuộc gọi này nó sẽ hiện thị chung tất cả của những cái thiết bị mà đăng nhập cùng một cái tài khoản apple id icloud và như vậy thì đôi khi là chúng ta sẽ không thể nào phân biệt được đâu là cái số điện thoại gọi nhớ ở trên thiết bị điện thoại này và đâu là cái số điện thoại gọi nhớ ở trên chiếc điện thoại khác mà đăng nhập cùng một cái tài khoản apple id icloud và tương tự như thế thì trong cái phần tin nhắn cũng vậy nếu như các bạn sử dụng cái dịch vụ nhắn tin iMessage của apple mà các bạn sử dụng nhiều cái thiết bị điện thoại mà cùng đăng nhập cùng một cái tài khoản icloud thì khi mà chúng ta có tin nhắn mới thì tất cả những cái thiết bị mà đăng nhập chung cái tài khoản đó nó sẽ nhận được tin nhắn và nó đều có thể là đọc được tin nhắn và nó sẽ rất bất tiện nếu như các bạn có nhiều người sử dụng chung một tài khoản Apple ID và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn những cái cách để chúng ta có thể là khắc phục tình trạng đó là hiển thị uh, lịch sử của gọi nhỡ và tin nhắn uh, trên nhiều thiết bị điện thoại iPhone khi mà sử dụng chung một tài khoản Apple ID iCloud đầu tiên thì các bạn có thể tắt cái tính năng đồng bộ ở trên uh, tài khoản iCloud đi bằng cách là các bạn sẽ vào cái phần cài đặt trên điện thoại iPhone các bạn vào phần tài khoản Apple ID ở đây thì các bạn sẽ chọn là phần là tài khoản iCloud và các bạn bấm cho mình vào cái mục là hiển thị tất cả. Ở đây các bạn sẽ để ý cái mục tin nhắn này, các bạn tắt cái phần là đồng bộ hóa iPhone này. Các bạn tắt đi cho mình. Tiếp theo thì các bạn sẽ kéo lên, các bạn tắt cho mình cái phần là điện thoại đi. Thì như vậy thì cái lịch sử cuộc gọi ở trên mỗi thiết bị điện thoại iPhone nó sẽ không hiển thị chung với nhau. Rồi, và cái cách thứ hai đó là các bạn có thể là thử đăng xuất cái tài khoản Apple ID ra, sau đó thì các bạn sẽ đăng nhập lại. Bằng cách là chúng ta sẽ vào cái phần tài khoản Apple ID và các bạn nhấn vào phần đăng xuất ở đây sau đó thì các bạn sẽ đăng nhập lại cái tài khoản Apple ID vào và cái cách thứ ba đó là các bạn có thể là sử dụng à, mỗi tài khoản Apple ID cho một thiết bị điện thoại iPhone khác nhau mà các bạn không dùng chung với nhau và như vậy thì với cái cách này thì các bạn sẽ khắc phục hoàn toàn và triệt để cái tình trạng đó là nó sẽ hiển thị chung cái lịch sử cuộc gọi và tin nhắn khi mà các bạn sử dụng chung một tài khoản Apple ID ở trên nhiều thiết bị điện thoại iPhone rồi và cách cuối cùng là các bạn sẽ vào cái phần cài đặt trên điện thoại iPhone các bạn tìm đến cái mục là điện thoại ở đây thì các bạn sẽ để ý nó sẽ có một cái phần đó là cuộc gọi trên thiết bị khác và nếu như các bạn bật cái phần này lên thì những cái thiết bị mà đăng nhập cùng cái tài khoản Apple ID và sử dụng chung một tài khoản iCloud thì khi mà có điện thoại thì nó sẽ đổ chuông giống nhau và các bạn có thể là thực hiện cái việc là nhận cuộc gọi ở trên bất kỳ một cái thiết bị nào mà sử dụng chung cái tài khoản iCloud này và các bạn sẽ tắt đi và như vậy là trên đây mình vừa hướng dẫn cho các bạn bốn cách để các bạn có thể khắc phục cái tình trạng đó là điện thoại iPhone nó hiển thị chung cái phần lịch sử cuộc gọi và cũng như là tin nhắn khi mà các bạn sử dụng chung một cái tài khoản apple id icloud trên nhiều thiết bị điện thoại iphone khác nhau